khi được gặp lại quý vị trong chương trình Thư viện ẩm thực. Thư viện ẩm thực là một nơi không chỉ giới thiệu cho quý vị những món ăn ngon mà còn cung cấp đến quý vị những công thức nấu ăn rất là thú vị. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng gặp gỡ một nhân vật rất đặc biệt nhưng cũng vô cùng quen thuộc của Thư viện ẩm thực. Đó chính là đầu bếp Nguyễn Quốc Y, thầy chính là hiệu trưởng của trường dạy nghề ẩm thực Nestbay. Xin chào thầy ạ. Chào em. Dạ, thầy ơi, thì không biết ngày hôm nay thầy sẽ hướng dẫn cho em cũng như là quý vị khán giả món ăn gì ạ? Rồi thì mùa lạnh sắp đến ha, mình hơi lạnh thì thôi mình ăn cái gì nó cay ha. Dạ. Thì có lẽ là mấy bạn hot nhất là thích nhất là món mì cay. Dạ, wow, món ăn này là một món ăn rất quen thuộc, đặc biệt là với các bạn giới trẻ, món mì cay. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng thực hiện với đầu bếp Nguyễn Quốc Y. Tuy nhiên để bắt đầu chương trình ngày hôm nay thì Thủy Tiên xin được một lần nữa cảm ơn nhãn hàng Cholemed Food đã đồng hành cùng với chương trình. Và xin nhắc lại với quý vị là khung giờ phát sóng của Thư viện ẩm thực là vào lúc 20 giờ tối thứ Sáu hàng tuần trên kênh YouTube Thư viện ẩm thực quý vị nhé. Dạ thầy ơi, vậy thì để chuẩn bị món mì này thì chúng ta sẽ có những cái loại nguyên liệu nào ạ? Thì mì cay là một món của Hàn Quốc ha. Dạ. Cái điều là thầy muốn mình nó sẽ điều chỉnh theo cái khẩu vị người Việt. Dạ đúng Thật ra rồi. có một số nguyên liệu nó cũng không hoàn toàn là giống cái mì của Hàn Quốc ha. Dạ. Nhưng mà vẫn đảm bảo cái hương vị. Dạ. Thì thứ nhất là mình cần phải có cái mì Hàn Quốc ha, mì Dạ. Hàn Quốc. Đó, cái mì Hàn Quốc này có thể mua ở siêu thị ha, rất là dễ kiếm. Dạ. Và cái nguyên liệu chính đó là những cái hải sản ha, như là Dạ. tôm sú hay là thanh cua, Dạ. mực, rồi cá viên. Dạ. Và cũng có thể mình ăn với thịt bò nữa ha. Có thể Dạ. hôm nay thì làm chuyên về hải sản thôi. Dạ. Rồi ngoài ra thì có cái rau ha, các loại rau củ. Dạ. Thì mình có nấm mỡ, hôm nay thầy muốn mình ăn nó thay đổi một chút ha, có nấm mỡ, nấm kim châm thì thường rồi ha, và Dạ. cải thảo. Và thầy muốn kết hợp với cái húng quế ha, rau húng quế nó thơm. Để tăng cái hương vị đúng Đúng không rồi. thầy? Dạ. Và tất nhiên là kim chi ha, là dùng nó bắt buộc phải có. Là không thể thiếu được rồi. Đúng rồi. Dạ. Và thầy có tôm khô để nấu nước dùng ha. Dạ. Và cuối cùng là gồm có mình sẽ dùng những cái hương liệu và gia vị ha. Hương liệu gồm có hành boro, sả, gừng, nghệ, ớt và ớt bột Hàn Quốc, dầu ăn. Gia vị nêm gồm có muối, hạt nêm, đường phèn và tương ớt. Rồi trước tiên thầy sẽ nấu cái nước ha, hôm nay thầy làm khoảng 4 đến 5 người ăn ha. Dạ. Rồi nấu khoảng 2 lít nước dùng. Dạ. Vậy là 2 lít nước dùng cho khoảng 4 đến 5 người ăn. Đúng hả? rồi. Dạ. Rồi thầy sẽ đun sôi ha, và tiếp theo là cái tôm khô này ha, mình ngâm nước nóng ha, nóng cho nó mềm ra. Dạ. Cũng Rồi như là một cái đợt mình rửa sạch. Đúng rồi, phải tôm rửa khô, sạch đúng không ha, ạ? rửa sạch rồi mình giã ra ha, mình giã ra. Nếu có mây xay mình xay cũng được ha. Dạ. Rồi ha, xong rồi mình cho cái tôm khô vào ha. Dạ. Mình cho trực tiếp vô cái nồi nước mình đang nấu luôn hả cho thầy? trực tiếp luôn. Dạ. Rồi tiếp theo thầy cân gia vị ha. Dạ. Thì mình sẽ nêm là 12g muối ha, 30g hạt nêm ha, đường phèn khoảng 30g luôn ha. Rồi thầy nêm luôn ha, nêm Dạ. luôn cho nó. Thầy ơi, thì sau khi mà mình bỏ tôm khô vào á, thì mình có cần phải đợi bao lâu không thầy, hay là chỉ cần nước, mình thấy nước sôi là mình có thể nêm được rồi Nước thầy? sôi mình nêm ha. Dạ. Nước sôi mình nêm. Thầy thấy nóng là nêm cũng được. Dạ. Đó thì sau đó thầy sẽ chế cái hải sản ha, thì cái thanh cua ha. Dạ. Mực mình cắt rồi. Rồi ha, thì nước sôi thì thầy sẽ trần ha, trần em cho cái tôm luôn ha. Dạ.
Thế thì cái cách thầy trần ở đây là để cho tôm mực nó chín ha, chín Dạ. và thầy lấy nước luôn ha, tận dụng mình lấy nước. Dạ, để làm cho cái nước dùng của mình nó sẽ ngọt hơn. Đúng rồi. Rồi ha, vậy được rồi, cái mực vậy là được. Cho vô đĩa chút mình sẽ cho vào trong cái. Rồi bây giờ cái Đến phần tôm tôm và cá viên cá ha. viên. Rồi tôm này là chín rồi ha. Dạ. Mình đừng có trần lâu quá tôm nó sẽ teo ha, nó Dạ. không ngon. Rồi mình chuẩn bị cái hải sản xong ha, bây giờ Dạ. mình chuẩn bị cái rau củ ha, để Dạ. mình đó ha, nấm cái mình cắt bớt cái gốc đi. Dạ, phần nấm kim châm này đúng không? Đúng rồi. Có thể mình cắt bớt cho nên mình cắt đôi cho nó ha. Nấm mỡ ha, nấm mỡ. Rồi tiếp tục ha, mình Dạ. cắt cải thảo ha. Mình cắt xéo rồi ha. Dạ. Rồi mình ít cái rau húng quế ha. Đó, rồi mình chuẩn bị xong cái đĩa rau ha. Dạ. Rồi bây giờ thầy cân thêm ha cái tương ớt nữa. Tương ớt là khoảng 10 g ha, 10 g. Dạ. Thôi. Rồi có 50 g nước kim chi ha. Thì dùng khoảng 2 lạng ha, 2 lạng. Dạ. Rồi thầy sẽ nêm chung thêm vào trong cái nước dùng ha. Dạ. Và cái tôm khô này mình nấu khoảng 5-10 phút ha. Dạ. Thì sau đó mình nên vớt cái tôm khô ra ha. Đó, thầy vớt ra cho nó. Dạ. Đó, sau đó mình nêm cái nước này vào ha, nước kim chi và tương ớt nữa ha. Dạ. Cái nước của kim chi nó cũng một phần làm cho cái nước dùng của mình nó đỏ hơn đúng không? Đúng rồi, chút có ớt Hàn Quốc nữa ha. Dạ. Và kim chi cũng mình nêm vào. Dạ. Mình cho kim chi vào nấu luôn. Đúng rồi. Đó, thấy không? Nó gần người ha. Dạ. Rồi bây giờ thầy cân cái hương ha, thầy xào lên thôi, thầy cho đổ vào trong cái nồi nước dùng là xong. Dạ. Thì dầu ăn thầy dùng khoảng 30 g ha. Hành boro là 10 g thôi ha, 10 g. Dạ. Cho 5 g sả ha. Cho 5 g gừng ha. Và nghệ thì 3 g thôi. Ớt cay của mình ha thì mình cho khoảng 1-2 g ha. Ớt bột Hàn Quốc khoảng 50 g. Đó, và bây giờ thầy xào lên ha, thầy cho vào xào lên. Nó xào nhẹ lên thì nó mới lên mùi ha, lên mùi. Dạ. Rồi mình xào lên ha, mình xào Dạ. cho thơm lên ha. Dạ. Đó. Em bắt đầu thấy hơi thơm rồi ạ. Đó, xào lên nó mới dậy mùi được ha. Dạ. Sau đó mình cho vào trong cái nồi. Dạ. Dạ thầy ơi, bây giờ em thấy là cái màu nó rất là đẹp và cái mùi nó Rồi, cũng rất là thơm rồi thầy. Bốc mùi lên là được rồi ha. Dạ đúng rồi. Khoảng 2-3 phút thôi. Dạ. Đó rồi ha, mình cho vào trong cái nước luôn ha, nước Dạ. dùng. Rồi mình chan ha, có thể chan vào. Đó, Cái ha. màu đẹp quá thầy ạ. Rồi coi như là cái nước dùng này là xong rồi ha. Rồi ha, bây giờ mình sẽ đưa ra tô ha. Dạ. Thì thầy có dùng cái tô đá này ha, thì nó sẽ chút mình đun nóng, mình giữ nóng lâu hơn. Dạ đúng rồi. Mà cái mì nó sẽ chín hơn. Dạ. Đó, lại cho mì vào ha. Mì vào.
Rồi ha, mình cho mì vô xong mình cho nấm vô ha, nấm. Dạ. Rồi nấm kim châm ha. Dạ. Rồi cải thảo ha. Dạ. Cải thảo. Quế mình cho ha. Dạ. Rồi sau đó mình cho hải sản lên ha, hải sản lên. Dạ. Rồi cà viên ha, mực ha. Dạ. Và thanh cua. Và thanh cua ha. Dạ. Tô mì rất là nhiều màu sắc. Đổ màu ha. Dạ. Rồi cho cục quế nữa cho nó màu xanh. Dạ đúng rồi. Quế này vừa tạo mùi mà vừa trang trí rất là đẹp luôn á thầy. Sau đó bây giờ thì chan cái nước ha, nước dùng. Dạ. Thì thầy bắt lên cái bếp để cho nó làm nóng lên lại. Rồi bây giờ mình đun lên là ha, cho nó nóng lên ha. Rồi bây giờ thầy chan cái. Tại vì những cái món mà nước như thế này thì phải nóng, ăn nó mới ngon. Còn khi mà bị nguội là nó sẽ làm mất đi cái hương vị của cái món ăn của mình, đúng không thầy? Rồi. Rồi mình chan nước vừa ngập ha. Dạ. Vừa ngập. Rồi ha, cái tô mì cay đã xong ha. Dạ. Đó, nóng hổi và bây giờ thầy mời em thử ha. Dạ, vậy thì em xin phép được dùng thử ạ. Rồi. Dạ em mời thầy ạ. Rồi em dùng. Dạ. Đó, em thử cọng mì ha. Rồi. Dạ. Rồi mình cho miếng nước vào ha. Dạ. Mì Hàn Quốc đặc điểm là nó không có bị mềm ha. Dạ. Là dù mà mình để lâu thì mì nó vẫn không có bị nó giữ độ nhừ dai. ra. Dạ. Dạ, để em xin phép em thử cái miếng Rồi. nước dùng của mình ạ. Dạ. Sau khi mà em ăn cái món mì này thì em có một cái cảm nhận như thế này. Tức là cái nước dùng của mình á, mặc dù cảm giác nó có một cái mùi thơm và nồng của phì ớt, nhưng mà thực sự ra thì nó không có quá cay, không có quá nóng, để mà những cái người không biết ăn ớt nè, hoặc là những người mà ăn ớt không có giỏi như Thủy Tiên vẫn có thể ăn được và cảm thấy rất là ngon, chứ không có bị khó chịu hay là cảm thấy là bị nóng bao tử, thưa quý vị. Và cái thứ hai nữa là em thấy là ở bên cạnh hải sản rất là tươi rồi thì cái cải và cái kim chi mình bỏ vào nó cũng giúp cho cái nước nó ngọt hơn và nó thơm hơn rất là nhiều ạ. Em để ý cái ngọt thanh ha. Cái Dạ vị đúng mình rồi. nó thanh hơn. Dạ, và đặc biệt là do mình dùng là đường phèn đúng không thầy? Đúng rồi. Và thầy không có nấu hầm xương gì ha. Dạ. Và đơn giản, rất là nấu đơn giản ha. Dạ đúng rồi, và một cách rất đơn giản là mình luộc cái tôm khô vào thôi. Đúng rồi. Tới đây thì chắc chắn là quý vị khán giả đang theo dõi chương trình cũng đã học được cho mình những cái bí quyết cũng như là công thức nấu món mì cay rất đơn giản, một món ăn rất dễ làm nhưng mà cực kỳ ngon. Và đặc biệt là vào những ngày có thời tiết se lạnh như thế này thì chúng ta có thể thực hiện món mì cay này để chiêu đãi cả nhà, đúng không quý vị? Và đến đây thì thời lượng chương trình cũng đã hết. Trước khi nói lời chào tạm biệt thì Thủy Tiên xin một lần nữa gửi lời cảm ơn đến nhãn hàng Jolly Make Food đã đồng hành cùng với chương trình, và đặc biệt xin cảm ơn thầy Nguyễn Quốc Y đã luôn xuất hiện và chia sẻ những món ăn rất là thú vị đến quý vị khán giả ạ. Rồi, cảm ơn em, cảm ơn khán giả. Và để có thể theo dõi cũng như là xem lại chương trình thì quý vị có thể truy cập vào kênh YouTube Thư viện ẩm thực hoặc xem tại trang web thư viện ẩm thực.vn. Và một cách đơn giản hơn là chúng ta có thể tải app ứng dụng Thư viện ẩm thực về điện thoại di động hoặc là máy tính bảng của mình để cập nhật những thông tin hữu ích về cách nấu ăn cũng như là về ẩm thực, thưa quý vị. Và bây giờ thì thời lượng chương trình cũng đã hết. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình và xin cảm ơn sự đồng hành của quý vị trong suốt thời gian qua. Đừng quên theo dõi chương trình Thư viện ẩm thực cùng với Thủy Tiên và đầu bếp Nguyễn Quốc Y. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.